Loan xin được mến chào quý vị khán giả. Chúng ta đang cùng nhau theo dõi chương trình trực tuyến và chương trình talk show này đang được livestream để có thể mang đến cho quý vị những thông tin thật là cần thiết. Với tên chương trình là Sống khỏe, sống vui. Cho tới ngày hôm nay thì có lẽ là quý vị đã bắt đầu quen với tên của chương trình rồi đúng không ạ? Chương trình của chúng ta được thực hiện bởi công ty truyền thông Life Channel và Bệnh viện Đại học Y Dược Thành phố Hồ Chí Minh. Chương trình sẽ cung cấp cho quý vị những thông tin, những kiến thức thật cần thiết về những bệnh lý thường gặp, cách để chúng ta có thể phát hiện bệnh, cách điều trị ra sao, cũng như những thông tin bên lề có liên quan, và tất cả đều sẽ là nguồn thông tin thật chính thống từ phía các bác sĩ của Bệnh viện Đại học Y Dược. Vì vậy mà quý vị hoàn toàn chúng ta có thể tin tưởng và thường xuyên lắng nghe, theo dõi nội dung của chương trình. Vâng thưa quý vị, và qua những thông tin này thì chúng tôi cũng rất hy vọng là từ đây sẽ giúp cho quý vị chúng ta có thể nhanh chóng phát hiện bệnh và điều trị bệnh thật là tốt, để mỗi người trong chúng ta đều sẽ có một sức khỏe thật là dồi dào. Đó là mong muốn từ những người thực hiện chương trình. Chương trình Sống khỏe sống vui được phát trực tiếp trên fanpage của Bệnh viện Đại học Y Dược Thành phố Hồ Chí Minh, kênh Live Channel, kênh Sức khỏe trực tuyến vào 15 giờ thứ 6 hàng tuần quý vị nhé. Vâng thưa quý vị, chương trình của chúng ta hiện nay đang được thực hiện theo hình thức tương tác trực tuyến. Vì vậy mà quý vị khán giả khi theo dõi chương trình, đừng quên là chúng ta hoàn toàn có thể ngay lập tức đặt câu hỏi cho chúng tôi để chương trình của chúng ta thêm phần sinh động, và Diễm Loan sẽ gửi câu hỏi đến ngay cho chuyên gia của chương trình ngày hôm đó để giúp cho quý vị có câu trả lời thật là chính xác và giải đáp ngay thắc mắc của quý vị trong chương trình, chứ không cần phải chờ đợi một phút một giây nào ạ. Và nếu quý vị đang quan tâm đến bất kỳ một vấn đề gì về sức khỏe, chúng ta cũng có thể gợi ý về chủ đề của chương trình để chúng ta có thể theo dõi vào những lần livestream sau. Còn hiện tại thì chúng ta sẽ đến với một vấn đề về sức khỏe cụ thể thôi trong mỗi một chương trình quý vị nhé. Và quý vị khán giả thân mến, chủ đề của chương trình ngày hôm nay là gì? Trước tiên có lẽ là quý vị sẽ thấy là ngày hôm nay tại sao cô MC cô ấy lại cầm một cái điện thoại trên tay. Thì thưa quý vị, điện thoại có thể nói là một trong những cái người bạn quá là thân thiết của thời đại công nghệ phát triển như hiện nay. Và chúng ta không chỉ có điện thoại đâu ạ, mà chúng ta gắn mình với chiếc máy tính, chiếc laptop, chiếc iPad và tất cả những cái thiết bị công nghệ đó từng ngày từng giờ đang hỗ trợ cho chúng ta trong công việc, trong cuộc sống, vui chơi, giải trí và học tập. Tuy nhiên, khi quý vị đối diện với những thiết bị công nghệ này quá là thường xuyên và lâu dài, đặc biệt là không đúng cách, thì chúng ta sẽ có thể thấy thói quen này ảnh hưởng đến sức khỏe, đặc biệt là sức khỏe của đôi mắt. Và nó sẽ gây ra những bệnh lý như thế nào? Làm sao để chúng ta có thể bảo vệ được sức khỏe đôi mắt của mình đây? Ngày hôm nay, chương trình xin phép được chia sẻ với quý vị về chủ đề phòng bệnh về mắt khi dùng thiết bị công nghệ. Có thể nói là một chủ đề mà ai cũng nên xem đúng không ạ? Và để có thể hiểu rõ hơn về chủ đề này trong chương trình ngày hôm nay, chúng ta sẽ cùng gặp gỡ chuyên gia của chương trình thưa quý vị. Xin mời quý vị cùng gặp gỡ với thạc sĩ bác sĩ Nguyễn Thành Luân, khoa mắt Bệnh viện Đại học Y Dược Thành phố Hồ Chí Minh, để cùng nghe bác sĩ chia sẻ những thông tin có liên quan đến những thiết bị công nghệ và đôi mắt của chúng ta quý vị nhé. Xin chào bác sĩ ạ. Xin chào Diễm Loan và xin chào toàn thể quý khán giả đang theo dõi chương trình Sống khỏe sống vui ngày hôm nay. Tôi là bác sĩ Nguyễn Thành Luân, đang công tác tại khoa mắt của Bệnh viện Đại học Y Dược. Hôm nay rất là vui khi được đồng hành cùng chương trình Sống khỏe sống vui để có thể trao đổi với mọi người một số các kiến thức về việc phòng chống và phát hiện các bệnh lý liên quan tới mắt khi sử dụng các thiết bị công nghệ số. Vâng thưa quý vị, và chương trình của chúng ta một lần nữa xin cho Loan được nhắc lại, đó là chúng ta đang livestream, có nghĩa là quý vị đang xem trực tuyến đấy ạ. Ở đây chúng tôi nói cái gì là quý vị nghe ngay cái đó, và vì vậy mà sẽ có một cái ưu điểm, quý vị hoàn toàn ngay lập tức có thể đặt câu hỏi cho bác sĩ để chúng ta nhận được những cái lời giải đáp một cách thật là chi tiết, chính xác cho thắc mắc của quý vị. Ví dụ mắt tôi sao nó đỏ, nó đau, nó mỏi, mỗi lần tôi cầm điện thoại tôi coi hơi tôi nheo mắt lại. Dạ quý vị cứ hỏi và ở đây bác sĩ sẽ tư vấn ngay cho chúng ta ạ. Và thưa quý vị, có một thông tin mà Loan xin được nhắc quý vị một chút, bởi vì chương trình của chúng ta đang là livestream trực tuyến, do đó quý vị có thể hỗ trợ để cho rất nhiều quý vị khác cùng có thể theo dõi nội dung của chương trình giống như quý vị vậy, bằng cách là chúng ta hãy share cái livestream này ra ạ. Xin quý vị share livestream này ra ở chế độ công khai để giúp cho những người khác cũng tiếp cận được những thông tin chính thống, hỗ trợ để giảm bớt đi cái tình hình ảnh hưởng về mắt do sử dụng thiết bị công nghệ trong những năm vừa qua tại Việt Nam của chúng ta quý vị nhé. Và đừng quên là chúng ta mà càng share livestream ra nhiều thì sau này những cái thông tin liên quan tới những cái chương trình về sức khỏe cũng sẽ được cập nhật để quý vị còn theo dõi tiếp. Và bây giờ thì quý vị đã sẵn sàng chưa ạ? Chúng ta sẽ bắt đầu đến với những thông tin chi tiết về vấn đề phòng bệnh cho mắt khi sử dụng quá nhiều thiết bị công nghệ. Và câu hỏi đầu tiên, thưa bác sĩ, xin bác sĩ có thể chia sẻ cho quý vị khán giả biết là việc chúng ta sử dụng những cái thiết bị công nghệ một cách thường xuyên như hiện nay á, thì sẽ ảnh hưởng đến sức khỏe và đặc biệt là ảnh hưởng đến đôi mắt của chúng ta như thế nào ạ?
Như chúng ta đều biết thì ngày nay khi công nghệ số phát triển ngày càng hiện đại hơn á, thì cái việc tiếp cận với các thiết bị số này đối với chúng ta ngày càng dễ dàng hơn, thì hầu như mỗi người chúng ta đều có trong tay một cái smartphone, một cái điện thoại thông minh. Bên cạnh những cái ích lợi đem đến không thể bàn cãi được nữa, thì song song đó là những cái tác hại mà những cái thiết bị số này đem đến cho chúng ta nếu chúng ta không biết cách giữ vệ sinh đôi mắt thật là hợp lý. Việc tiếp xúc với các thiết bị số trong một thời gian kéo dài mà không có các biện pháp phòng ngừa và giữ vệ sinh mắt hợp lý thì sẽ dẫn đến những cái hiện tượng như là nhức mắt, nhức đầu, chóng mặt và thậm chí là một số cái bệnh lý có thể gây ảnh hưởng tới thị lực về sau. Vâng, nghe tới đây thì có lẽ là quý vị sẽ thấy sao quen quen. Loan nhớ là chính người thân của mình á, cũng có nghe một số ngày tự nhiên cái than phiền là trời sao cứ thấy nhức đầu dễ sợ luôn á, mà đi khám rồi không có bệnh gì hết trơn á, rõ ràng không có bệnh gì hết trơn á, mà cứ thấy mắc mỏi, cứ thấy nhức đầu. Vậy thì như bác sĩ chia sẻ, có khả năng là chúng ta cũng đang sử dụng thiết bị công nghệ nhiều quá, nó gây ảnh hưởng đến vấn đề về mắt và nó làm cho chúng ta cũng ảnh hưởng luôn cả vấn đề thần kinh, mình nhức đầu, mình khó chịu. Đúng rồi. Dạ, vậy thì hỏi sâu hơn một chút xíu nữa ạ. Vậy thì nguyên nhân dẫn đến những cái bệnh về mắt khi chúng ta sử dụng thiết bị công nghệ sẽ là những gì thưa bác sĩ? Khi mà bàn về nguyên nhân thì chúng ta thử hình dung cái nhãn cầu của mình thành hai phần. Thứ nhất là bán phần trước và bán phần sau. Thì khi mà mình sử dụng các thiết bị số nó sẽ ảnh hưởng tới hai phần này, nó khác biệt chút xíu. Thứ nhất là ở bán phần trước á, là mặt trước của nhãn cầu đó, thì thường có hai cái triệu chứng thường xảy ra, đó là khô mắt và gây mỏi điều tiết. Thì cái nguyên nhân của cái hiện tượng này là do khi chúng ta tiếp xúc với các thiết bị số, ví dụ như là màn hình TV, laptop hoặc là điện thoại quá lâu thì sẽ gây ra hiện tượng mỏi điều tiết. Bình thường con mắt mình muốn nhìn rõ một vật ở gần thì phải điều tiết để nhìn gần. Tuy nhiên kéo dài quá mức thì đến một lúc nào đó mắt mình nó sẽ mỏi Dạ, và nó làm cho mắt mình không thể nhìn rõ được nữa. dạ. Và thứ hai là hiện tượng khô mắt. Bình thường mắt mình nó phải chớp, Dạ nhưng mà đúng khi rồi. mình chăm chú quá mức, mắt mình sẽ quên chớp đi, tần suất chớp nó sẽ giảm đi, À, gây ra hiện tượng khô mắt. Vậy còn bán phần sau của nhãn cầu thì như thế nào? Chúng ta phải lưu ý cái vấn đề này rất là quan trọng, vì cái ánh sáng xanh phát ra từ màn hình của các thiết bị số hiện nay nó rất là độc đối với các tế bào của võng mạc, mà tế bào võng mạc này có tác dụng là nhận cảm các hình ảnh về thần kinh thị giác và bảo vệ thần kinh thị giác, do đó khi nó bị tổn thương nó có thể gây ra ảnh hưởng tới thị lực của mắt. nếu nói như vậy thì có nghĩa là ai trong chúng ta nếu sử dụng thiết bị công nghệ mà không đúng cách thì đều có khả năng mắc bệnh về mắt hết hay sao ạ? Đúng rồi, Hay đúng là có rồi. những cái đối tượng đặc biệt nào đó họ dễ mắc bệnh hơn những người khác không bác sĩ? À, Đối tượng về cái nguyên tắc của nó đó thì người nào tiếp xúc với các thiết bị số càng lâu ngày, càng kéo dài trong ngày thì càng dễ mắc bệnh. Thì hiện nay thì các bạn làm việc trong giới văn phòng là cái đối tượng mà dễ mắc bệnh nhất, là bởi vì các bạn phải tiếp xúc với cái màn hình vi tính ít nhất là 8 tiếng một ngày, Dạ. và sau đó về nhà có thể phải làm thêm, làm đêm và tiếp xúc với các thiết bị khác như là TV hoặc là điện thoại di động, vân vân. Thì cái mức độ mà tiếp xúc với các thiết bị số này rất là nhiều, do đó là đây là đối tượng dễ mắc các bệnh về mắt nhất. Ừm. Nói tới đây á thì, Loan sực nhớ là hình như á chúng ta hay để ý tới cái vấn đề sức khỏe về đôi mắt cho người lớn lắm, mà đôi khi chúng ta quên đi mất cái đối tượng non nớt và cũng dễ mắc bệnh về mắt vô cùng, đó chính là con em trong nhà của chúng ta. Những cái em bé ở cái lứa tuổi nhỏ nhỏ đó, Loan thấy là nói nó hông hiểu, la nó hông nghe, làm gì cũng hổng thấy nó phản ứng lại. Nói chung là, những cái em bé ở cái lứa tuổi mà khoảng 1, 2 tuổi gì đó, thì nó muốn làm gì là nó làm theo ý nó thôi. Và thế là để cho nó im lặng, không có phá, người lớn mình thường hay, đưa cho cái điện thoại, mở cho cái tivi, hoặc là giao cho cái iPad, và thế là nó cứ ngồi nó chơi ngoan thế thôi. Chúng ta cảm thấy cái việc chăm con bây giờ nó đơn giản quá, nhưng có thực sự đơn giản hay không? Hay chúng ta đang từng ngày từng giờ đưa con mình vào một cái hệ lụy tương lai? Và điều này thì, Loan rất muốn biết liệu cho con mình tiếp xúc với thiết bị công nghệ quá là sớm thì nguy cơ về bệnh mắt nó sẽ đến như thế nào ạ? Và lứa tuổi khoảng bao nhiêu mà tiếp xúc công nghệ thì gọi là sớm, và lứa tuổi bao nhiêu thì có thể được ạ? Thực ra khi nói về vấn đề trẻ em tiếp xúc với các thiết bị số á, thì mình phải hiểu một cái nguyên lý như vậy nè, là từ lúc mà trẻ em được sinh ra tới năm 18 tuổi là một quá trình phát triển của con mắt để dần hoàn thiện hơn. Do đó trong quá trình này, nếu trẻ càng tiếp xúc sớm với các thiết bị số thì cái nguy cơ đối với mắt của trẻ nó càng cao.
Yeah. Mình phải hiểu một cái vấn đề là sức điều tiết của con nít nó rất là tốt. Nếu mà một người lớn đưa qua một cái điện thoại như vậy, tầm khoảng cách như vậy là mình thấy mờ rồi. Nhưng mà con nít nó có thể đưa gần hơn nữa để nó nhìn thấy, nhưng mà Để nó sẽ phải sát điều luôn. tiết rất nhiều. Ồ. Và chính vì cái hiện tượng điều tiết rất nhiều này nó gây mỏi, và về sau nếu tiếp xúc càng nhiều hơn nữa, nó sẽ gây các tật khúc xạ như là cận thị, viễn thị, loạn thị cho trẻ em. Ờ, ờ, Thực tế đó, cái đó là lý thuyết thôi, mình không nên cho trẻ tiếp xúc. Nhưng mà về thực tế thì làm sao? Thí dụ ba mẹ đi làm về quá mệt mỏi rồi, không thể Yeah. nào mà chăm nó được, không thể nào chơi với con được, cái đó Yeah. là hiện tượng thực tế. Đúng rồi. Thì khắc phục làm như thế nào? Chúng ta có thể khi mà cho con coi tivi, cho con ngồi xa ra, ít nhất 3-4 mét. 3-4 mét. Ít nhất là 3-4 mét. Ồ. Nếu mà coi điện thoại thì coi trong một khoảng thời gian ngắn thôi, ít nhất thì khoảng tối đa 15-20 phút, rồi cho bé nó nghỉ hoặc là kiếm gì đó chơi. Chứ không thể nào mà cho con tiếp xúc liên tục như vậy được, thì đó chính là mình đang hại con mình. Thật sự là Loan nghe qua cái khoảng cách mà bác sĩ vừa chia sẻ thì là có hơi ngao ngán một tí xíu. Quý vị cũng biết rồi đó, cuộc sống ở những cái đô thị lớn như chúng ta bây giờ á, thì một cái không gian nhà nó không đủ rộng để mà cái tivi nó cách cái ghế sofa, hoặc là cái tivi nó cách cái vị trí mà chúng ta ngồi ăn cơm hoặc là sinh hoạt á, tới 3-4 mét. 3-4 mét là nhà rộng lắm rồi đó. Đúng rồi, đúng rồi. Còn mà thông thường thì chắc là nó chỉ cách khoảng chừng 2 mét thôi. Đúng rồi. Như vậy thì cái khả năng mà gây ra nguy cơ cho mắt của con mình á, gần như là nó hiển hiện một cách rõ ràng luôn. Vậy thì bây giờ không thể nói là giờ đập bức tượng ra đi kéo cho nó dài khoảng 3-4 mét, hoặc là giờ để cái tivi kéo nghiêng qua về để cho nó ngồi tuốt ở ngoài cửa nó coi. Vậy cũng hình như không được. Đúng rồi, thì mình phải giảm cái tần Bây giờ suất tiếp sao xúc. ạ? Phải Giảm tần tần suất. suất tiếp xúc với các thiết bị đó như tivi chẳng hạn, Dạ. hoặc là máy tính bảng chẳng hạn. Ừm. Phải giảm xuống thôi, chứ nếu mà trẻ cứ tiếp tục với cái tần suất như vậy thì chắc chắn là sẽ bị mắc một Dạ. cái tật khúc xạ nào đó. Dạ, nếu mà cầm điện thoại thì nên để cho bé nó cách cái điện thoại bao xa thì được bác hả? Đối với người lớn thì nó đơn giản, là tại vì cái tay mình dài, Dạ. cách nhau khoảng 35 đến 40 cm là dễ. Nhưng mà 35, con nít 40 là khoảng cỡ này nè. đúng rồi, nhưng mà Dạ. con nít thì tay nó ngắn, để vậy thì không được. Do đó mình có thể một cái khắc phục nhỏ, có thể là mình dùng những cái chân đế, Dạ. mình dựng nó lên rồi cho con ngồi khoảng cách đó, và cho Ừm. con xem trong một thời gian ngắn chứ không được liên tục. Dạ. Đó là một cái cách khắc phục nhỏ thôi. Dạ. Thì đó quý vị sẽ thấy là đến với chương trình của chúng tôi không phải là những cái câu chuyện xa xôi, cũng không phải là những cái lý thuyết suông. Chúng tôi luôn mang đến cho quý vị đó là cái cách thực tế nhất để chúng ta áp dụng ngay cho cái việc chăm sóc sức khỏe người thân của mình. Và hiển nhiên nếu mà thực tế thì quý vị sẽ hỏi liền bây giờ nè, vậy thì giờ làm sao biết là tôi hoặc là con tôi đang có vấn đề về mắt do là sử dụng thiết bị công nghệ đây, và có cái dấu hiệu nào để mà tôi biết là tôi bị bệnh không, để tôi có thể đi khám bác sĩ chứ. Dạ, thì câu hỏi thắc mắc này của đại đa số những quý vị khán giả đang theo dõi chương trình xin được gửi đến bác sĩ Đối với con nít thì mình sẽ quan sát bé. Khi nào bé cảm giác nó cứ dụi mắt, nó cứ cộm cộm, nó kêu cộm cộm, nó cứ nheo mắt, Dạ. thì những cái hiện tượng đó chính là nó đang mỏi điều tiết. Có nghĩa là chúng ta sẽ phải canh cái thời điểm nào mà nó tỉnh táo, nó vui vẻ đó. Mà nếu mà nó nhìn cái gì mà cứ thấy nó nheo lại, vậy Đúng là nó có rồi. vấn đề. Đúng rồi. Còn nếu nó buồn ngủ là mình không tính nha quý vị. Cái thời điểm nó buồn ngủ là nó hay nheo mắt là không phải nha. Nheo mắt là khi mà bé nó muốn nhìn rõ một cái vật ở xa, nó tập Dạ. trung nó nhìn, mà mắt nó cứ nheo nheo lại. Đó là tại vì bé nó không nhìn rõ, nó phải cố gắng nheo để nó nhìn cho Dạ. rõ. Hiện tượng đó có khả năng là bị tật khúc xạ. Ồ. Cái thứ hai là bé cứ dụi mắt liên tục, chảy nước mắt liên tục. Điều đó có thể là bé nó bị kích thích bởi cái việc sử dụng cái thiết bị số quá lâu. Nếu bé có những hiện tượng đó, chúng ta nên cho bé đi khám để tầm soát những cái bệnh lý về khúc xạ. Nếu mà tật khúc xạ của bé không được điều chỉnh đúng thì có thể ảnh hưởng gây nhược thị về sau. Dạ, như vậy là điều chỉnh sớm thì vẫn được. Đúng không ạ? Với trẻ dưới 6 tuổi, tốt nhất là dưới 6 tuổi, nếu phát hiện những cái tật về khúc xạ, chúng ta cho trẻ đeo kính hoặc là tập đeo kính hợp lý thì thị lực của bé có thể được phát triển đầy đủ. Dạ. Nhưng mà cái đó cũng là tật khúc xạ thôi, không thể nào tránh được. Bởi vậy muốn tránh được cái đó, mình phải hạn chế cái tần suất tiếp xúc của trẻ với lại các thiết bị đó. Dạ, như vậy có nghĩa là nên phòng bệnh ngay từ đầu. Đúng rồi. Chứ không thể nào mà chúng ta nói là tự nhiên đeo cái kiến vô cái mai mốt con mình lớn lên cái nó không cận, nó không viễn, nó không loạn thì không có. Dạ, khoa học bây giờ nghiên cứu chưa có hay dữ vậy. Thực tế nó vẫn là phải chấp nhận như vậy quý vị nha. Và rồi bây giờ thì chúng ta sẽ còn thêm một cái thắc mắc nữa mà Diễm Loan thấy là thời gian gần đây mọi người cũng có biết qua. Đó là hội chứng thị giác màn hình. Rất thường được gặp ở dân văn phòng. Vậy thì xin bác sĩ có thể chia sẻ về cái hội chứng này để những ai chưa biết qua thì chúng ta có thể nắm rõ
Đây là một câu hỏi rất hay. Hội chứng thị giác màn hình, cái chữ tiếng Anh nguyên bản của nó đó là Computer Vision Syndrome. Mình dịch thoát nghĩa ra cho dễ hiểu hơn là những hội chứng về các vấn đề của mắt do sử dụng máy tính, máy vi Dạ, tính. Đây là một hội chứng thường rất hay gặp ở dân văn phòng do cái tần suất tiếp xúc với máy vi tính quá quá nhiều, dạ, và nó sẽ gây ra một số cái rối loạn, một số các triệu chứng thường gặp. Thì thường có 3 nhóm triệu chứng chính thường hay gặp ở hội chứng này. Thứ nhất là những triệu chứng ở ngoài không có liên quan tới con mắt. Thứ hai là những triệu chứng do rối loạn điều tiết. Và thứ ba, những triệu chứng do rối loạn cái chức năng của bề mặt nhãn cầu. Thì chúng ta sẽ bàn vào từng cái chi tiết để giúp chúng ta hiểu rõ hơn cái vấn đề này. dạ, Rồi, thứ nhất là khi chúng ta nói về các rối loạn ngoài không liên quan tới mắt, nhưng mà nó có liên quan tới việc sử dụng vi tính. Ví dụ như chúng ta ngồi trong một tư thế gì đó quá lâu, nó dạ, về sau nó sẽ gây nhức mỏi vai, gáy và đau lưng, vân vân. Cái đó là những triệu chứng không liên quan tới mắt trong hội chứng này. Cái thứ hai là những triệu chứng xảy ra do rối loạn cái chức năng điều tiết của mắt. Như chúng ta đã nói khi nãy, một con mắt của mình nếu mà muốn nhìn kỹ một vật ở gần cho rõ dạ, là chúng ta phải con mắt tự động nó sẽ điều tiết, và ừm, điều tiết trong một thời gian dài, đến một lúc nào đó cái chức năng điều tiết này nó sẽ bị tới giới hạn. Khi mà tới giới hạn mắt không điều tiết nổi nữa thì xảy ra hiện tượng mờ mắt. dạ, Đó là lý do tại sao dân văn phòng thỉnh thoảng ta thấy mờ mắt, là lý do như vậy. Khi đó sức điều tiết người ta không không thể đáp ứng được cái công việc của người ta nữa. dạ, Và khi mờ mắt có thể kèm theo là nhức đầu, chóng mặt, hoặc là thậm chí một số trường hợp nặng có thể nhìn thấy song thị là nhìn thấy hình đôi, không còn thể thí dụ nhìn một vật thành hai vật. Đó là những triệu chứng rất là thường gặp. Nếu mà có những triệu chứng này là có thể mình đã rơi vào nhóm bị rối loạn điều tiết do sử dụng máy vi tính. dạ, Nhóm thứ ba là các rối loạn về chức năng ở bề mặt của mắt. Thì bề mặt mắt của mình nó có hai thành phần quan trọng nhất, cái này là phim nước mắt, với lại một số cái tế bào ở trên bề mặt để giữ ẩm, để dạ, giữ phim nước mắt. Thì trong quá trình sử dụng vi tính á, một người bình thường á, thì 1 phút người ta phải chớp mắt tự nhiên khoảng 15 đến 20 lần. Tuy nhiên khi chúng ta quá chăm chú vô màn hình vi tính, làm việc quên hết đi, thì xuyên quên chớp mắt. ờ, Thậm chí có người chỉ chớp dưới 5-6 lần. dạ, Thì khi mà không chớp đủ như vậy thì cái phim nước mắt nó không được trải đều trên bề mặt của nhãn cầu, nó gây ra hiện tượng khô mắt. Thậm chí một số trường hợp khô mắt nặng có thể gây viêm giác mạc. Và những cái hiện tượng đó có thể ảnh hưởng tới thị lực. Đó. Do đó trong cái nhóm triệu chứng này, do rối loạn chức năng bề mặt nhãn cầu, bệnh nhân sẽ có triệu chứng là cộm, rát, đau mắt, đỏ mắt, chảy nước mắt. Nếu mà bệnh nhân có những triệu chứng này khi đang sử dụng vi tính thì nên phải lưu ý. vâng, nghe qua tới đây thì, quý vị sẽ thấy là có những lúc mà Loan khá là trầm ngâm, thậm chí là những lúc Loan cứ chớp thử coi mắt mình có vấn đề gì hay không. Bởi vì, Loan cũng là một trong những cái con nghiện của điện thoại giống như quý vị thôi. Đó là một cái căn bệnh của cuộc sống hiện đại và bản thân của mỗi người chúng ta, chỉ có chúng ta mới tự cứu được mình, bằng cách là mỗi ngày Loan cố gắng Loan cai một chút, Loan bớt một chút và Loan thường xuyên sử dụng cái phần mềm để mà kiểm tra xem là một ngày mình lên điện thoại mình dùng những cái tính năng gì bao nhiêu lâu. Để từ đó mình thấy là mình quá rồi, mình phải bớt đi để mắt mình không có bị ảnh hưởng. Chứ nếu không thì quý vị sẽ nghe đó, hàng loạt những cái căn bệnh có liên quan tới mắt, mà mắt là cửa sổ của tâm hồn, một khi nó có vấn đề, nó không như cái cửa nhà quý vị mà đi ra thay được. Nó sẽ gặp phải rất nhiều những cái hệ lụy mà đôi khi chúng ta tiếc nuối cũng không có giải quyết được quý vị à. Vì vậy mà quý vị có thắc mắc, ngay bây giờ hãy đặt câu hỏi và gửi về cho chúng tôi liền để bác sĩ tư vấn nhé. Và hiện tại thì Diễm Loan cũng đã nhận được một câu hỏi từ quý vị khán giả ạ. Nội dung của câu hỏi hiện đang được hiển thị trên màn hình ở phía trước mặt của Loan và bác sĩ. Thì nội dung câu đầu tiên như thế này: em bị cận từ nhỏ, việc dùng máy tính, điện thoại thường xuyên có làm cho mắt em cận nặng hơn hay không thưa bác sĩ? Xin cảm ơn câu hỏi của em. Nếu mà em bị cận từ nhỏ đó thì khi mà em sử dụng các thiết bị số càng thường xuyên hơn thì khả năng bị cận của em sẽ tiến triển thì rất là cao. Nếu mà em không có cái cách sử dụng các thiết bị này một cách hợp lý, nếu mà sử dụng liên tục trong một thời gian kéo dài mà không có nghỉ ngơi giữa giờ làm việc, hoặc là không có bổ sung một số các chất dinh dưỡng lên mắt thì khả năng bị cận sẽ cao. Dạ. Như vậy thì chắc nhờ bác sĩ tư vấn luôn bây giờ nghỉ ngơi làm sao rồi bổ sung chất gì cho mắt để cho người bạn của chúng ta có thể là áp dụng liền ạ. À,
tùy theo cái, thiết bị đó mà mình sử dụng, nhưng mà một cái số cái nguyên tắc chung có thể áp dụng. Thứ nhất á, là cái tầm nhìn, cái khoảng cách ngồi, thì thường thường á, mình muốn, có một cái khoảng cách tốt nhất là khoảng tầm 40 đến 50 centimet cho 40, một cái thiết 50. bị. Dạ. Thứ hai là cái tầm mắt của mình sẽ cao hơn cái thiết bị đó khoảng 10 centimet. Thì khi mà chúng ta nhìn xuống thì con mắt mình sẽ ở trạng thái nó thoải mái nhất. Như vậy là những quý vị nào mà chúng ta đang để cái máy tính á, mà nó cao hơn mắt Đúng như vậy là rồi, sai nha. Chúng ta phải để thấp xuống chút xíu, hoặc là đúng khi mình rồi, nhìn là mình phải để thấp như vậy, chứ mình hông để nó gục như vậy hay là hông để dày, à, đều sai hết nha. đúng Dạ rồi. rồi, tiếp ạ. Cái thứ hai là nguyên tắc thường được áp dụng là cái nguyên tắc 20-20-20, có nghĩa là 20 phút phải nghỉ ngơi cho mắt nghỉ ngơi ít nhất 20 giây 20 giây, và nhìn ra xa 20 feet. 20 feet là của bên Anh thôi, bên Việt Nam của mình sẽ dịch ra là khoảng 6 mét. 6 mét, vậy là Đúng khá rồi, xa đó. đúng Coi như rồi, là, gọi là, nhìn xa xăm á, cứ đúng nhìn xa rồi, xăm ra một chút xíu để cho đúng mắt mình nó rồi. điều tiết. Cứ khoảng 20 phút mình sẽ nghỉ 20 giây, ít nhất 20 giây, nhìn ra xa xăm. Nhưng mà nên nhìn vô những cái vùng mà có bóng mát hoặc là những vùng có ánh sáng màu xanh lá cây là mắt À, sẽ được buông điều tiết ra tốt nhất. dạ, đó là lý do mà quý vị thấy là chúng ta cần có cây xanh trong cuộc sống đó, mà quý vị áp dụng cái cách vừa rồi Loan thấy là lợi lắm nha. Cái lợi thứ nhất là mắt mình được điều tiết, cái lợi thứ hai là biết đâu từ ngày hôm đó ai đang chưa có người yêu là Nhật có người yêu luôn á, là bởi vì mình nhìn xa xăm tự nhiên mặt mình mơ màng đẹp lắm, lãng mạn lắm. Dạ, mình áp dụng liền luôn nha. Bạn gọi điện, bạn đã gửi câu hỏi về cho chương trình á, thì, bạn áp dụng liền nha. Dạ, rồi còn vấn đề về ăn uống thì thế nào ạ? À, ngoài cái chế độ sinh hoạt và làm việc hợp lý thì ăn uống cũng góp một phần rất quan trọng trong việc giữ gìn cái sức khỏe của đôi mắt. Thì, chúng ta nên bổ sung một số cái thực phẩm mà chứa các, vitamin cần thiết cho sức khỏe của mắt, ví dụ như vitamin A, C, E, beta-carotene, vân vân. Thì, những cái chất vitamin đó đều có trong thực phẩm hàng ngày. Dạ, Ví dụ như vitamin A có thể gặp trong những cái, thịt cá, trứng sữa, vitamin C trong một số cái trái cây có vị chua như là cam, chanh, vitamin, E trong một số dầu thực vật như là dầu đậu nành, đậu phộng. Beta-carotene thì có thể gặp trong một số các, rau củ quả có màu vàng cam giống như là cà rốt hay đu là cà đủ. chua, đu đủ, vâng, Dạ, dạ. đúng rồi, Dạ, như vậy thì cũng, không phải là quá khó. đúng rồi. Cái này cũng là kinh nghiệm thực tế của Loan thôi. Ngày xưa đó, Loan rất là thường xuyên ăn những cái loại thực phẩm mà giống như bác sĩ nói á, thì Loan thấy là mắt của Loan tốt hơn rất nhiều so với thời gian sau này khi Loan bận không có thời gian để mà, ăn uống những cái loại thực phẩm tốt cho mắt đó. Nên là quý vị cứ yên tâm đi, Loan là một cái minh chứng sống á, có nghĩa là mình có ăn uống tốt, có chất dinh dưỡng là mắt mình nó tốt hơn hẳn so với không có luôn đó. Dạ rồi, bây giờ quay trở lại với câu hỏi từ chương trình, trước khi chúng ta cập nhật những câu hỏi của quý vị nha. Cứ tiếp tục gửi ạ. Và thưa bác sĩ, khi mà mình phát hiện ra mình có bệnh về mắt như những cái triệu chứng vừa rồi bác sĩ chia sẻ, thì chúng ta nên làm gì bây giờ ạ? À, khi chúng ta bắt gặp một số cái triệu chứng vừa nêu xảy ra đối với mình, thì cái ý thức đầu tiên chúng ta nên đi khám mắt. Tại sao? Tại vì những cái triệu chứng vừa nêu nó có thể gặp trong rất là nhiều bệnh ở mắt. Nhưng mà có một số bệnh lý nó rất nặng, giống như là loét giác mạc, viêm màng bồ đào, glaucom hoặc là bong võng mạc, vân vân, nó vẫn gây ra những cái triệu chứng đó. Nếu Yeah. mình cứ nghĩ đó, những triệu chứng đó của tôi là do tôi sử dụng vi tính nhiều, thì đó là một cái bất lợi cho mình. Mình phải đi khám để bác sĩ tầm soát, loại trừ những bệnh lý nguy hiểm. Và khi đã có kết luận đó là những triệu chứng của vấn đề bệnh lý khi mà sử dụng thiết bị số nhiều, thì bác sĩ sẽ tùy từ từng cá thể, tùy từng điều kiện mà sẽ có lời khuyên cụ thể cho từng người và sẽ có thuốc để điều trị thích hợp với cái bệnh lý đó. Dạ, nói mà điều trị về mắt á, Loan cũng có khá nhiều những cái lo lắng. Bởi vì quý vị cũng biết rồi, đụng tới đôi mắt của mình là mình thấy nó có cái gì đó nó sợ sợ sao á. Vậy thì thôi nhờ bác sĩ tư vấn luôn ạ. Vậy thì những cái bệnh về mắt á, mình điều trị như thế nào? Nó có khó không bác sĩ? Và mình điều trị có hết hẳn được không ạ? À, thứ nhất á, là nếu mình đã mắc các bệnh về mắt khi mà sử dụng cái, thiết bị số đó, thì, đầu tiên là mình sẽ sử dụng nước mắt nhân tạo để mình giúp cho giữ ẩm ở bề mặt của mắt. À, và nếu có hiện tượng viêm xảy ra thì mình sẽ tùy theo cái nguyên nhân của hiện tượng viêm đó là gì, mà mình có những cái thuốc ví dụ kháng sinh, kháng viêm để kèm đi để phối hợp, để điều trị, để bảo tồn cái chức năng thị giác của mắt. Dạ, và nếu như mà nặng tới cái mức là nhìn mọi thứ nó mờ đi do những cái tật khúc xạ thì chắc là mình phải tới phẫu thuật, đúng không ạ? À, phẫu thuật đó là một cái lựa chọn theo cái nhu cầu của mình. Dạ, Mình có thể sử dụng kính gọng để đeo,
Còn nếu muốn phẫu thuật thì tùy, không phải trường hợp nào cũng phẫu thuật được, Dạ, mà phải tùy thuộc vô cái, hình thái của cái mắt của mình để coi có áp dụng được cái phương pháp phẫu thuật đó hay không. dạ. Điều đó thì, cần phải trải qua một số cái cận lâm sàng để bác sĩ đưa ra lời khuyên chính xác nhất. Nên áp dụng loại nào và tiên lượng sau phẫu thuật, thị lực như thế nào, tùy từng trường hợp, không có nói chung cho mọi người tất cả được. Dạ, như vậy thì, một trong những cái từ khóa quan trọng khi nói về bệnh liên quan tới mắt đó là hãy gặp ngay bác sĩ nhãn khoa để quý vị có được cái sự chẩn đoán chính xác nhất và sau đó thì bác sĩ sẽ hướng dẫn cho quý vị làm cái gì. Chứ, Loan thấy hiện nay á, có một cái vấn nạn, gọi là vấn nạn luôn á bác sĩ, mà sẵn đây thì Loan chia sẻ luôn, đó là quý vị một người đi đo, cả nhà dùng kính. À, Cái này là sợ vô cùng luôn á, bởi vì mắt mỗi người đều có vấn đề khác nhau, nhiều khi người bên cận, bên có loạn nữa, hoặc là nó có những cái vấn đề gì đó mà nhìn không không có giống nhau đâu. Quý vị cứ mượn kiến của người khác sử dụng và như vậy thì theo một thời gian thì em nghĩ là nó sẽ làm cho bệnh về mắt của mình nặng hơn, đúng không bác sĩ? đúng rồi, tại vì mỗi cái độ kính sẽ được sử dụng để điều chỉnh một cái loại tật khúc xạ khác nhau, do đó nó chỉ phù hợp với cá thể đó thôi. Dạ, Nếu mà mình sử dụng của một kính của người khác với cái độ không phù hợp có thể làm cho mắt mình luôn trong tình trạng mất cân bằng về điều tiết. Mắt luôn trong trạng thái điều tiết thì khả năng sẽ làm nặng hơn cái tình trạng khúc xạ vốn có của mình. dạ, Do đó tốt nhất nên đi đo khúc xạ bởi một bác ừm. sĩ chuyên khoa mắt để có một cái độ khúc xạ chính xác và lời khuyên đeo như thế nào, sử dụng như thế nào cái độ kính đó để có tốt nhất cho bệnh nhân. Ừm, và qua đây thì chương trình một lần nữa xin được nhắn gửi với tất cả quý vị, đó là vấn đề về mắt là một trong những cái vấn đề không phải đơn giản đâu và nó để lại hệ lụy rất là nhiều. Do đó chúng ta hãy chăm sóc cho đôi mắt của mình, ngay từ khi chúng ta có thể nói là sinh một em bé ra là hãy chăm sóc cho mắt của bé cái đã. Còn chúng ta bây giờ mới biết thì bắt đầu chăm sóc từ ngày hôm nay sau khi theo dõi chương trình quý vị nha. Và bất kỳ một cái thắc mắc nào về chủ đề của chương trình đó là bệnh về mắt khi sử dụng thiết bị công nghệ, xin vui lòng comment ở bên dưới livestream này ngay để chúng tôi có thể gửi đến bác sĩ. Và cái dịp mà trò chuyện trực tuyến với bác sĩ như vậy không có nhiều đâu ạ. Nên là chương trình rất mong quý vị chúng ta sẽ nắm lấy thời cơ này để có thể được nghe những cái lời tư vấn một cách chi tiết nhất. Và xin được thông báo với quý vị là ngày hôm nay những cái ý kiến chia sẻ về chuyên môn là đến từ bác sĩ của Bệnh viện Đại học Y Dược Thành phố Hồ Chí Minh nên là hoàn toàn chính xác. Quý vị có thể yên tâm 100%. Và đừng quên là quý vị đặt câu hỏi chúng tôi gửi đến bác sĩ. Còn bây giờ thì sẽ là những cái câu hỏi mà chương trình cũng đã khảo sát qua rất nhiều quý vị quan tâm để chúng ta hỏi chung quý vị nha. Thưa bác sĩ, người bệnh thì cần nên làm gì để có thể làm chậm cái diễn tiến của căn bệnh ạ? Diễm Loan đang muốn nhắc tới bệnh lý gì? Bệnh lý về mắt thì Loan thấy ví dụ như là, có người là bị cận nè, có người khúc xạ, bị loạn, vân vân. Thì nói chung là khi mà sử dụng điện thoại thì nãy giờ bác sĩ cũng nói nhiều loại bệnh lắm, mà Loan thì không nhớ hết được. Vậy thì bây giờ mình có thể làm chậm cái tiến độ phát triển của cái bệnh do là chúng ta sử dụng thiết bị công nghệ gây ra được không ạ? À, Thứ nhất á, là nếu nói về các bệnh lý ở mắt do sử dụng thiết bị công nghệ thì mình phải nhắc tới đầu tiên là cái tật khúc xạ. Dạ, Tật khúc xạ đó thì tùy thuộc vào cái đặc điểm của khúc xạ đó là gì, thí dụ như cận thị, viễn thị hay loạn thị mà có cách sử dụng kính khác nhau. Do đó mỗi bệnh nhân phải có một cái độ chính xác được đo bởi bác sĩ bác sĩ chuyên khoa mắt thì bác sĩ mới có một cái lời khuyên chính xác được trong trường hợp mình sử dụng như đó là mình phải xài kính hay không xài kính. Không phải trường hợp dạ, nào cũng giống nhau được. dạ, Cái thứ hai, nếu mình có những cái triệu chứng cộm rác do khô mắt, hoặc là nhức mắt, mỏi mắt thì, như hồi nãy đã nói là cái nguyên tắc 20-20-20, là mình phải nghỉ ngơi giữa giờ làm việc để cho mắt đừng có trong giai đoạn luôn điều tiết liên tục. Tại vì khi mà điều tiết liên tục đó thì mắt nó càng dễ tăng cái, bệnh lý đó nặng hơn. Ờ. Ừm, và nếu mà khi mà mình đã thay đổi cái cách sinh hoạt và cách làm việc rồi, mà những cái triệu chứng đó nó vẫn còn tái diễn, nó càng ngày càng nặng hơn nữa thì mình bắt buộc phải đi khám thôi, để, có những cái phương pháp điều trị hỗ trợ từ bác sĩ chuyên khoa mắt. dạ. Vừa rồi thì chúng ta cũng đã nghe qua những cái chia sẻ của bác sĩ và, khi nãy á, một vị khán giả hỏi chương trình về, những cái căn bệnh liên quan tới mắt thì bác sĩ cũng đã có tư vấn luôn rồi về cái chuyện là ăn uống làm sao, sinh hoạt nghỉ ngơi như thế nào. Thì quý vị nhớ là mình áp dụng ngay nha. Còn bây giờ thì chúng tôi xin được quay lại với những câu hỏi của quý vị khán giả gửi về cho chương trình. Câu hỏi tiếp theo của chúng ta có nội dung là có cách nào để hạn chế tác hại của ánh sáng xanh từ màn hình của điện thoại hay là máy tính hay không thưa bác sĩ? À,
Để hạn chế cái tác dụng ánh sáng xanh thì hiện nay có một số cái loại kính nó có thể lọc được cái ánh sáng xanh này. Do đó Ồ, nếu mà cho dù chúng ta có độ hay không có độ, khi ngồi trước màn hình vi tính, đeo cái kính đó vô thì cũng có thể khả năng hạn chế được cái tác dụng của ánh sáng xanh. ồ, hay vậy hả bác sĩ? Dạ, vậy cho em hỏi thêm chút xíu, vậy là cái kiến đó là họ, sáng tạo ra để mình đeo, nó có cái loại mà để chắn lên cái màn hình hông ạ? Như vậy thì không cần À, là mọi người phải phải lúc nào sử dụng là lúc đó phải đeo kiến thì nó cũng hơi bất tiện ạ. thật ra với các thế hệ mà máy vi tính đời trước mình có một cái miếng chắn màn hình, đó là Dạ, chính là là có tác dụng thấy. đó. À, À, một số tất cả những cái loại sau này thì người ta đều có quét một cái lớp lên để chống cái ánh sáng xanh đó, nhưng à, mà không phải là hoàn toàn được. Do dạ. đó nếu mà mình đeo được cái kiến đó để chống cái ánh sáng trực tiếp thì nó cũng tốt. Dạ, như vậy thì quý vị cân nhắc về cái chuyện là chúng ta, có nên chọn cho mình thêm một cái sản phẩm để hỗ trợ chăm sóc cho đôi mắt, tránh cái ánh sáng xanh của các thiết bị công nghệ hay không quý vị nha. Dùng thêm thì sẽ tốt thôi. Và bây giờ thì chúng ta sẽ đến với một cái chia sẻ nữa. Rất nhiều quý vị á, khi mà nghe nói chủ đề của chương trình thì chúng tôi cũng có khảo sát qua. Quý vị rất là quan tâm tới cái chuyện là thời buổi này nè, bây giờ làm sao mà tránh được cái điện thoại đây? Bởi vì không có nó làm việc như thế nào? Rồi làm sao mà tránh được cái máy tính đây? Bởi vì tôi là dân công sở cơ mà, không dùng máy tính chẳng khác nào kêu tôi nghỉ việc đi. Vâng, vậy thì thưa bác sĩ, một cái câu hỏi Loan nghĩ là cũng hông dễ, nhưng mà vẫn xin phép hỏi bác sĩ, đó là bây giờ có cách nào để chúng ta giảm hay là tránh những cái căn bệnh về mắt, do là chúng ta bắt buộc phải sử dụng những cái thiết bị công nghệ hay không ạ? Đúng là trên thực tế thì mỗi ngày chúng ta đều phải tiếp xúc với các thiết bị như vậy, không thể nào tránh được do công Dạ, việc, do cuộc sống, vân vân. Thì đối với cái, màn hình của điện thoại thì nó có một cái chế độ gọi là chế độ đọc sách. Chế độ đọc sách trong màn hình điện à, thoại thì nó sẽ giúp dạ, lọc cái ánh sáng xanh đó. là nó À, nằm ở cái khu vực à, này mình chỉnh được nè, đúng hông bác sĩ? đúng rồi, mình có thể chỉnh nó có cái màu hơi vàng vàng. Nó xuống như vầy, đúng hông ạ? Không, nó có một cái chế độ, Nó có một cái chế độ. chế độ riêng cho cái, người ta gọi là chế độ đọc sách. Dạ, Nó vậy thì chắc sẽ là mình về mình tìm, đúng rồi, mình phải tìm quý cái chế vị. độ đọc sách cho cái, nó sẽ lọc được cái ánh sáng đó bớt, nó có màu hơi vàng vàng đó. Cái Nhìn cái màn hình sẽ thấy nó hơi nó vàng hơi vàng vàng. vàng, đúng rồi, nó Dạ, hông có dạ, trắng sáng như bình thường nữa. dạ, dạ, Cái thứ hai á là khi mình sử dụng, mình đừng có để cái độ tương phản nó quá quá tương phản với cái môi trường xung quanh. Ví dụ như là mình cầm cái điện thoại ban đêm mình tắt hết đèn, mình nhìn ừm, vậy thì nó rất là hại mắt, tại vì cái dạ, độ tương phản giữa cái điện thoại, màn hình điện thoại và cái môi trường xung quanh nó quá cao đi, nó làm cho mắt mình rất là dễ mỏi. À. Còn về màn hình vi tính á, thì chúng ta phải nên lựa những cái màn hình vi tính nào có độ phân giải tốt để hiển thị cái hình ảnh trên cái màn hình vi tính nó sắc nét. Và mình cũng là ngồi khoảng cách hợp lý. dạ. Và tất nhiên là giữa giờ làm việc khoảng 20 phút hoặc nửa tiếng là mình nên nghỉ ngơi để mắt được buông lỏng cái điều tiết ra thì sau đó nó mới làm việc hiệu quả được. Dạ, như vậy thì rõ ràng những cái chia sẻ này quá là cụ thể rồi, mình về nhà mình nghiên cứu cái điện thoại của mình, cái máy tính của mình làm liền luôn quý vị nha. Tiếp theo sẽ là một câu hỏi nữa từ quý vị khán giả gửi về cho chương trình ạ. Thưa quý vị, câu hỏi có nội dung là con tôi hay chơi điện thoại trong phòng tối trước lúc ngủ, rồi giờ hỏi tôi phải làm sao để À, khuyên cháu. Cái này khó thiệt á, hơi đúng làm rồi. khó bác sĩ. À, tùy theo cái độ tuổi của bé mà mình sẽ có những cái bước tiếp cận nó hợp lý. Dạ, Thí dụ như bé còn nhỏ dưới 4-5 tuổi thì bắt buộc là mình phải cấm thôi. dạ, Mình không thể nào chiều theo ý bé được, mình phải quan niệm một cái trong đầu mình vậy nè, khi mà mình chiều con có nghĩa là mình đang hại con đó. dạ, Cái tương lai của nó, cái thị lực của con sẽ bị suy giảm, có thể là trầm trọng đó. Còn với những trẻ lớn hơn, có ý thức, mình có thể bảo ban, có thể khuyên nhủ được thì mình phải tìm các, minh họa về hình ảnh chẳng hạn, hoặc là mình thậm chí mình có thể sử dụng điện thoại đó, mình lên internet để mình, tra cho con thấy những cái tác hại khi sử dụng điện thoại như vầy. Và mình có thể là, à, không có cấm con sử dụng, nhưng mà phải, ban đêm nếu mà con muốn thì con phải mở đèn trong phòng phù hợp với cái ánh sáng tương phản với màn hình điện thoại, chứ không thể nào tắt hết đèn mà coi như vậy được. Tại vì dạ, nhiều khi bản thân mình cấm, do đó con nó phải cố gắng coi lén. chui, lén, Ừm, đó nó phải tắt hết đèn thì mình hổng biết, tưởng nó con dạ, ngủ rồi. Nhưng mà điều đó vô tình là mình, làm cho cái sự mâu thuẫn giữa, cha mẹ với con cái nó càng lớn và dẫn tới là con sẽ không có nghe lời mình được. Thì mình ừm, phải, tiếp cận con một cách thật là nhẹ nhàng, chứ dạ. không thể nào cấm đoán, càng cấm thì chắc chắn con sẽ càng tìm cách để né cái đó thôi. Dạ, và ở cái lứa tuổi mà của các bạn, đang dậy thì đấy ạ, lại càng là cái lứa tuổi khó khăn.
cho các ông bố bà mẹ. Bởi vì người ta hay nói là lớn thì chưa lớn mà nhỏ thì cũng chẳng còn nhỏ nữa, nghe lời thì cũng không, mà chống đối thì đôi khi cũng chẳng lộ ra bên ngoài. Nên là quý vị nhớ mình sẽ nhẹ nhàng thôi. Và Lan nghĩ là cái rào chắn tốt nhất để con không mắc những căn bệnh về mắt do sử dụng thiết bị công nghệ, đó là kiến thức mà con có. Nên là nhớ quý vị xem, có thể là cho con coi những chương trình như thế này cũng được đấy ạ. Và rồi, bây giờ chúng ta sẽ đến với câu hỏi tiếp theo ạ. Ngoài gây ra các bệnh về mắt, dùng máy tính, điện thoại nhiều, còn có gây ra bệnh gì khác nữa hay không thưa bác sĩ? Khi mà ngoài các bệnh về mắt đó, thì khi dùng, các thiết bị số như là điện thoại, máy tính nhiều, thì theo một số cái nghiên cứu nó có thể ảnh hưởng tới cái giấc ngủ của mình, nhất là những trường hợp mà hay sử dụng, điện thoại về ban đêm trước khi ngủ, làm cho giấc ngủ không được sâu. Ừm, Và điều đó sẽ làm cho ngày hôm sau khi mình đi học hoặc làm việc rất là mệt mỏi. Trường hợp thứ hai là sử dụng càng nhiều thì mình sẽ càng lệ thuộc, hay còn gọi là nghiện. yeah. Do đó mình sẽ ít giao tiếp với môi trường xung quanh, với những người xung quanh. Với những trẻ, nếu mình cứ cho sử dụng như vậy có thể gây ra bệnh lý tự kỷ. Tại vì bé sẽ Ồ. không có sự giao tiếp với những người xung quanh mà chỉ, à, đa số thời gian của bé sử dụng cho tivi, điện thoại, vân vân, rất là nguy hiểm. Nói tới đây thì mới thấy là những cái mối nguy á, nó tiềm tàng từ những cái thiết bị hiện đại, không phải là ít, đúng không ạ? Vậy thì còn chần chờ gì nữa à? Chúng ta phải, có kỷ luật thép cho gia đình của mình thôi, cho những đứa trẻ. Và để con có thể làm được những cái việc đúng thì cha mẹ phải là tấm gương soi hoàn toàn chính xác. Nên là mình phải thay đổi từ chính người lớn, học làm cha mẹ trước khi dạy lại con mình quý vị ạ. Và rồi, chúng ta cũng sẽ còn rất nhiều những cái câu hỏi khác nữa. Dạ không biết là hiện nay chúng ta còn câu hỏi này không? Có thể là cho chúng tôi xem luôn ạ. Vâng, xin được cảm ơn phòng kỹ thuật. Như vậy là chúng ta đã có câu hỏi được cập nhật tiếp rồi. Bác sĩ có thể chia sẻ về việc dùng điện thoại một cách thông minh để không ảnh hưởng đến mắt và không gây nên những bệnh khác ạ? Như vậy là bây giờ làm sao để dùng điện thoại thông minh cho nó thông minh ạ? À, như đã chia sẻ, khi mà mình dùng điện thoại để không muốn ảnh hưởng tới mắt á, thì thứ nhất là cái khoảng cách, thứ hai là cái, tầm nhìn của mình. Như vậy là cái điện thoại mình phải hơi thấp hơn chút xíu để khi mà mình nhìn xuống khoảng 10 centimet là cái góc độ giúp cho mắt mình nó thoải mái nhất. Cái thứ ba là khi mình muốn làm việc trong thời gian dài, nhìn vấn đề trong thời gian dài thì ít nhất khoảng 20 phút đến nửa tiếng mình cũng nên nghỉ ngơi. Và tiếp theo là mình sử dụng chế độ, đọc sách Dạ. giúp giảm được cái ánh sáng xanh đó. Dạ, nãy giờ thì quý vị sẽ thấy là có một số những cái câu hỏi nó hơi trùng với nội dung mà chúng tôi đã chia sẻ. Bởi vì livestream thì không thể là quý vị coi từ đầu đến cuối, nhiều quý vị vừa vào thôi. Nên là mình cũng sẽ có cái thắc mắc. Chúng tôi vẫn sẽ lưu ý nhắc lại để quý vị nắm được những cái thông tin của chương trình. Dạ, xin mời những cái câu hỏi tiếp theo ạ. Quý vị cứ thoải mái, mình cứ comment liên tục quý vị nha. Càng nhiều câu hỏi, chương trình càng sôi động và càng có cái giá trị về mặt thông tin để mọi người cùng nhau tham khảo ạ. Và khi mà nói về cái vấn đề đôi mắt á, thì Loan đặc biệt lưu ý về đôi mắt của các em bé, nó non nớt lắm. Nên là quý vị đừng vì một vài phút yếu lòng thấy nó giật, nó khóc, nó la, nó đòi cho bằng được. Bây giờ mình cho con thì con không khóc nữa, như vậy là mình thương con. Thật sự ra chúng ta đang hại bé một cách rất là ngọt ngào, nó giống như viên đạn bọc đường vậy đó, rất là nguy hiểm mà. Dạ, còn câu hỏi thì xin phòng kỹ thuật chúng ta cứ việc chuyển lên cho chúng tôi nhé. Vâng thưa quý vị, mỗi một câu hỏi ngày hôm nay đều sẽ được bác sĩ của Bệnh viện Đại học Y Dược Thành phố Hồ Chí Minh trả lời một cách chính xác nhất. Thưa bác sĩ, cái này Loan cũng xin phép được hỏi bác sĩ, đó là hiện nay á, ở Bệnh viện Đại học Y Dược á, thì chúng ta có cái loại kính chống ánh sáng xanh hay không, để mọi người có thể mua. Và đó, Loan thấy là khán giả Bích Huệ cũng vừa hỏi luôn ạ. Dạ, xin mời bác sĩ. Hiện tại thì, khoa mắt của Bệnh viện Đại học Y Dược thì, chưa có làm cái phòng kính. Chưa À, có. nhưng mà mình cũng phải lưu ý là các loại kính có ánh sáng xanh này hiện giờ thì rất là nhiều hàng giả, Ồ, hoặc vậy nữa. là quảng cáo nhưng mà lại không có cái chức năng đó. Do đó chúng À, ta nên đến một số các cơ sở đáng tin cậy như những bệnh viện lớn, ví dụ Bệnh viện Mắt Thành phố Hồ Chí Minh, hoặc là một số cái hiệu kính mà người ta có chứng nhận về mặt chất lượng của công ty, thì điều đó mới đảm bảo được là chúng ta mua đúng kính để bảo vệ đôi mắt của mình. dạ, vậy thì, hổng biết là trong tương lai là mình có cái phòng kính hay không cho nó chắc? Tại vì quý vị cũng biết rồi đó, khi mà mình đi mua kính bên ngoài thì hầu như ai cũng có cái sự lo lắng về cái chuyện là thật giả Đúng và rồi. tác dụng của các loại kính. Dạ, còn bất kỳ câu hỏi nào xin quý vị chúng ta cứ liên tục chuyển về cho chương trình ạ. Thưa quý vị, đừng quên là
cứ 15 giờ thứ Sáu hàng tuần thì chúng ta sẽ có thể gặp nhau trong chương trình Sống khỏe sống vui quý vị nha. Chương trình được phát sóng trên fanpage của Bệnh viện Đại học Y Dược Thành phố Hồ Chí Minh và trên kênh Live Channel với mong muốn là có thể mang đến cho quý vị những kiến thức cập nhật chính xác. Và bây giờ sẽ là câu hỏi mà có một vị khán giả gửi về cho chương trình. Các bệnh về mắt có lây hay không? Dạ, cái này cũng khó nha. Tùy cái bệnh chứ giờ Đúng biết rồi. hỏi bệnh nào nữa. Dạ, nhờ bác sĩ có thể tư vấn một cách chính xác, chung À, nhất ạ. rồi, nếu nói các bệnh về mắt đó, nếu mà ý của bạn muốn hỏi về bệnh mắt do sử dụng thiết bị công nghệ đó, thì bệnh đó không lây. Dạ, Nhưng mà nếu bệnh về mắt do thí dụ do những nguyên nhân như nhiễm trùng, nhiễm virus, vân vân thì những bệnh đó có thể lây. dạ, Do đó tùy theo cái bệnh đó mà mình có nói là nó có lây hay không nữa. dạ, Nhưng mà trong cái khuôn khổ chương trình thì mình nghĩ là chắc bạn đó muốn hỏi là khi sử dụng vầy thí dụ tôi bị mỏi mắt, nhức mắt thì có lây cho ông kế bên hay không? Thì chắc là dạ. không. Loan cũng có một cái ý kiến riêng của Loan như thế này muốn chia sẻ với vị khán giả vừa rồi. Theo Loan á, ý của riêng Loan nha, là nó có lây. Nhưng ở đây không phải là lây cái bệnh mà là lây cái tính. Bởi vì quý vị sẽ thấy vậy nè, tự nhiên mình ngồi xung quanh cái tất cả mọi người đều cầm điện thoại hết. Đúng rồi. Mình không cầm, mình thấy mình cô đơn lạc lõng giữa xứ người vậy đó. Cái là mình cũng lấy cái điện thoại ra mình coi luôn. Và khi mà mình ngồi bên cạnh một cái chị đồng nghiệp suốt ngày chỉ cứ lên Facebook, chỉ cứ lên những cái trang này chỉ mua, chỉ bán, chỉ làm tùm lum, nó vui quá. Thế là mình cũng thấy vui, mình cũng tham gia luôn. Vậy thì cuối cùng là mình bị lây, nhưng mà lây là lây cái tính á, lây cái tính sử dụng điện thoại quá lố của chúng ta đó. Nên là mình có lẽ là cũng nhớ cảnh giác luôn cái sự lây lan này, đó là lây lan phong trào sử dụng thiết bị công nghệ chứ không phải là lây bệnh đâu ạ. Vâng thưa quý vị, và xin được nhắc lại với tất cả quý vị đó là hiện nay chúng ta đang theo dõi chương trình livestream và là livestream, do đó quý vị hoàn toàn chúng ta có thể đặt câu hỏi trực tuyến để nhờ bác sĩ có cái phần tư vấn. Và chúng tôi lại nhận được thêm một câu hỏi nữa rồi ạ. Mấy hôm nay em bị đỏ mắt, khó ngủ, không biết có ảnh hưởng có phải là ảnh hưởng từ cái việc dùng điện thoại nhiều hay là không ạ? Thứ nhất là xin cảm ơn câu hỏi của bạn. Thứ nhất là em phải xem lại là mình sử dụng điện thoại có đúng cách hay là chưa đúng cách như nãy giờ mình trình bày hay không. Thứ nhất Dạ. là có dùng quá nhiều hay không, rồi cái dùng ban đêm tắt hết đèn mà dùng hay không, hoặc là trong cái môi trường nó quá tối, quá thiếu ánh sáng, hoặc là nó quá sáng đi nữa thì nó cũng làm cho mắt mình mau mỏi. Tuy nhiên với các triệu chứng của em kể mà đỏ mắt mà khó chịu như vậy đó thì tốt nhất là mình nên đi khám bác sĩ mắt đi để loại trừ những nguyên nhân nguy hiểm hoặc là những nguyên nhân gây nhiễm trùng. Thì khi đó nếu mà không có những bệnh lý đó thì mình biết như vậy để sau này mình sẽ có những biện pháp để khắc phục cái hiện tượng mình sử dụng điện thoại nó không đúng cách như vậy. Thì Dạ. cái hiện tượng này nó sẽ ít bị tái phát. Dạ. Và quý vị cũng sẽ thấy là nhiều người đặt những cái câu hỏi mà Lan thấy là Lan cũng có cái trường hợp giống giống như vậy, nên thôi bây giờ cho Lan hỏi bác sĩ một tí nha. Thưa bác sĩ, hổng biết là tại sao mà em thấy cứ ban ngày thì em nhìn rất là rõ, nhưng mà cứ tới chiều chiều á, gọi là, trời mà tà tà đó, là mắt mình nhìn mọi thứ điều tiết có vẻ nó không có được ổn lắm, nó hơi À, bị mờ mờ, kiểu, cảm giác giống như là nó có một cái lớp sương vậy đúng đó. rồi. Và mình rất là cần ánh sáng, lúc đó thì cái cảm giác mà mình xung quanh mà tối á, gần như làm cho mình bị cáu, mà mình sẽ tới một cái nơi nào đó có ánh sáng tốt, hoặc là mình sẽ mở hết tất cả đèn ở trong nhà lên như một cái phản xạ rất là tự nhiên. Vậy không biết là nó có liên quan tới việc cả ngày mình sử dụng thiết bị công nghệ nên chiều tới là mắt mình nó mệt hông ạ? Cái đó là có hai mảng khác nhau. Hai mảng à? Thứ nhất á, là nếu mà tuổi của mình chưa về gần 40 tuổi thì nó sẽ khác. Đa số những người mà dân văn phòng suốt cả nguyên ngày xài vi tính, điện thoại ở tầm gần thì mắt nó sẽ quen điều tiết ở tầm gần. Và điều tiết trong một thời gian dài như vậy thì tới chiều là mắt nó bị mỏi điều tiết. Đó là lý do tại sao mà đa số dân văn phòng buổi chiều về mắt rất là mỏi, mờ, Dạ. nhìn như cái màn sương vậy đó. Trường hợp thứ hai là khi mà tuổi của mình gần về phía 40 tuổi, cái sức điều tiết cũng giảm. Và nhất là trong những cái môi trường mà cái ánh sáng nó không có đủ độ sáng thì mình sẽ nhìn nó hơi khó. Do đó mình phải coi là mình có phải gần về 40 tuổi hay không nữa. Dạ, cái đó thì không cần coi bởi vì chứng minh nhân dân của em thì em chưa tới. Nhưng mà rất nhiều quý vị nào mà chúng ta thấy là có cái hiện tượng mà giống giống như Loan á, thì có lẽ là chúng ta cũng, coi lại xem có phải là mình đang sử dụng thiết bị công nghệ cho một ngày làm việc dài không? Còn, riêng Loan thì chắc là sẽ phải gặp bác sĩ sau để có thể là
coi thử xem là mình có bệnh lý gì nữa hay không. Bởi vì, Loan thì không phải dân công sở nên là có khả năng mình đang có một cái bệnh lý gì đó về mắt và hổng có liên quan tới vấn đề máy móc. Nhưng mà cái việc mà chúng ta nghiện á, mà mỗi ngày, lên mua cái này sắm kia liên tục rồi cứ Ừm. check email, check, đủ thứ hết, thì nó cũng sẽ có thể là nguyên nhân quý vị ha. Và rồi bây giờ sẽ là một cái câu hỏi nữa ha. Nói về cái chuyện mổ mắt, hồi nãy Loan mới nhắc là có khán giả hỏi liền, độ tuổi nào mổ mắt thì hợp lý nhất thưa bác sĩ? Về mặt nguyên tắc á, thì trên 18 tuổi là có thể mổ mắt được. Tuy nhiên theo kinh nghiệm cá nhân của bác sĩ đó, thì, 18 tuổi mình vẫn còn học, Yeah, học ít nhất là 3-4 năm, ra trường đi làm. Thì tùy, theo theo bác sĩ là nên đi làm đi coi tính chất công việc đó là cái gì. yeah. Ví dụ như sau đó mình đi làm cứ làm văn phòng riết, mà cái độ nha, cái độ nguyên tắc của mổ á, là trong vòng 6 tháng đến 1 năm, cái độ khúc xạ của mình nó không có tăng. Nếu nó cứ tăng dần đều thì khi mổ rồi thì nó cũng sẽ tiếp tục nó bị lại. Đó là những cái vấn đề rất là quan trọng. Ờ. Hoặc là công việc của mình sau này cứ tiếp xúc vi tính, điện thoại hoài thì khi mổ rồi, cái nguy cơ bị lại cũng sẽ cao. Như vậy thì mổ hay không mổ là cái sự cân nhắc và gợi ý từ phía bác sĩ nữa. Với lại, Loan nghe nói là một số những cái trường hợp là mổ không có được, vậy đó là những trường hợp nào ạ? Một số trường hợp không mổ được thì, đa số là rơi vào trường hợp là cái giác mạc, là cái bề dày của giác mạc trên mắt mình nó mỏng, nó không Mỏng. có đủ để mà cái tia laser nó bào mỏng đi. Ờ, Thì, những trường hợp đó tất nhiên là còn những cái vấn đề khác nữa, dạ, như một số bệnh lý bề mặt nhãn cầu, vân vân. Thì nhưng mà đa số trường hợp là do giác mạc của mình nó không có đủ độ dày để phẫu thuật LASIK được. dạ. Và hiện nay thì ngoài, cái cách phẫu thuật á, Loan thấy là mình sẽ bóc tách một cái lớp mỏng giác mạc ở bên trên cùng để có thể phục hồi lại những cái vấn đề về thị lực, đúng không ạ? Thì không biết là còn cái cách nào khác nữa, hiện nay hay không? Xin bác sĩ tư vấn luôn ạ. Thì thật ra hiện nay có rất là nhiều cái phương pháp để mổ về tật khúc xạ. Thì cái mổ, bóc một cái lớp màng ở trên bề mặt của giác mạc đó, hoặc là không tạo cái, lớp vạc đó luôn. Không không tạo Thứ luôn. nhất là bóc lớp màng đó, thứ hai là tạo một cái vạc rồi bắn tia laser, thứ Dạ. ba là không cần tạo cái vạc đó mà cái tia laser sẽ tạo một cái, trong cái lòng của giác mạc để mà sau đó sẽ lấy cái mảnh mô đó ra, cũng có tác dụng y như vậy nhưng mà không cần tạo, vạc. Cái đó là phương Dạ. pháp SMILE mới nhất hiện giờ. Dạ, và, 3 phương pháp này thì có phải là mình thích cái phương pháp nào là mình dùng cái phương pháp đó hông hay là còn tùy vào cơ địa ạ? Tùy tùy vào cái, cấu trúc của giác mạc mà mỗi, người sẽ có những cái đặc điểm khác nhau thì bác sĩ sẽ đề nghị những cái phương pháp thích hợp với cái mắt đó nhất. Dạ, vậy thì chi tiết như thế nào chắc là quý vị sẽ phải gặp, bác sĩ nhãn khoa. Ngày hôm nay thì chúng tôi không thể tư vấn cho quý vị chi tiết đến từng những cái căn bệnh được, từng cái kiểu mà, cơ địa được, nên là quý vị thông cảm nha. Nếu như mà quý vị nào mà chúng ta có câu hỏi chính xác luôn á, ví dụ như là, mắt tôi như vậy cần bao nhiêu độ, rồi, bác sĩ nói thế này thế kia gì đó, thì quý vị gửi về comment ở bên dưới, thì chúng tôi có thể là gửi đến bác sĩ, nhờ bác sĩ tư vấn chính xác được. Chứ còn mà chung chung thì chúng ta chưa thể tìm hiểu một cách chi tiết nha. Rồi, bây giờ là một câu hỏi nữa ạ. Nhiều quý vị nói là mắt mà yếu thì cái gì yếu thì kiếm đồ bổ cho cái đó. Dạ, như vậy thì nên uống loại thuốc nào cho nó bổ mắt ạ? À, như đã phần trình bày lúc nãy thì, để muốn một cái đôi mắt khỏe thì chúng ta cần bổ sung các vitamin thiết yếu đầy đủ cho mắt. Nếu mà chúng ta chỉ nên uống thuốc khi nào mà trong cuộc sống hiện tại chúng ta không có điều kiện để, bổ sung qua cái đường là mình ăn uống thực phẩm này nọ đó, ví dụ rau củ quả, thịt cá trứng sữa nọ, mình thiếu cái dinh dưỡng gì thì mình mới nên uống cái thực phẩm để bổ sung cho dinh dưỡng đó thôi. Chứ về mặt, nguyên tắc thì ăn uống bổ sung qua đường dinh dưỡng vẫn là cái tốt nhất. Dạ, Thì tất nhiên hiện nay thì rất là nhiều loại thuốc uống để bổ sung qua các vitamin đó, ví dụ vitamin A cũng có, vitamin C cũng có, omega 3, dầu cá, viên dầu cá cũng có, hoặc là những viên, thuốc chứa cái thành phần lutein để cho bổ cái vùng võng mạc của hoàng điểm đó, cũng có. Do đó dạ, rất là nhiều hãng, nhiều loại và nhiều dược chất cũng như là những thành phần tán dược đi kèm thì cái đó nó vô vàn lắm, tùy theo từng trường hợp mà bác sĩ, chỉ định cho mình dùng. Nhưng mà theo ý kiến riêng của bác sĩ thì tốt nhất chúng ta hãy hấp thụ các chất dinh dưỡng đó qua đường ăn uống hàng ngày của mình với những thực dạ. phẩm sạch. Dạ, và qua đây thì có lẽ là một cái lời gửi gắm dành cho tất cả quý vị luôn ạ. Đó là con người sống dựa vào thiên nhiên. Vì vậy, cách tốt nhất để chúng ta có thể duy trì và hỗ trợ cho cơ thể đó là dùng những cái giải pháp thiên nhiên nhất thì thực phẩm.
ẩm thực là cái cách mà vừa tốt mà vừa ngon nữa. Nên là quý vị chúng ta cố gắng phát huy nha. Dạ, không biết còn câu hỏi nữa hay không ạ? Chúng tôi đang cố gắng để có thể là tải nhiều câu hỏi nhất để cho quý vị. Số lượng câu hỏi gửi về thì rất là nhiều, nhưng mà quý vị thông cảm, đôi khi có những cái lúc mà chúng ta không thể cập nhật một cách liên tục được. Thì bởi vì quý vị hỏi nhiều câu nó giống nhau á, chúng tôi sẽ phải lọc ra những cái câu khác khác nhau để mà chúng ta gửi đến bác sĩ. Dạ, câu hỏi tiếp theo ạ. Đeo kính áp tròng có giúp bảo vệ mắt hay không thưa bác sĩ? À, kính áp tròng á, nếu mình nói thì mình phải nói về cái cơ chế tác dụng của loại kính áp tròng đó như thế nào. Nếu mà kính áp tròng sử dụng để mà giống như mình để điều chỉnh tật khúc xạ thì nó sẽ có tác dụng như là đeo kính thông thường, Dạ, nó không có tác dụng bảo vệ mắt. dạ. Trường hợp thứ hai là đeo kính áp tròng để điều chỉnh tật khúc xạ, giống như là bây giờ đang có một phương pháp gọi là Ortho-K, có nghĩa là đeo Thì kính ban đêm để điều chỉnh cái, cấu trúc của giác mạc, giúp cho ban ngày mình không cần đeo kiếng. Cái đó là một phương ồ, pháp điều trị. Nó một số trường hợp người ta nghiên cứu người ta thấy là đeo cái đó nó có thể giúp cho giảm được cái mức độ, tiến triển của tật khúc xạ. à, Tuy nhiên cái lợi nó cũng đi kèm với cái hại, là tại vì sao khi ạ? mình đeo kính áp tròng ban đêm mình ngủ đó, thì, rất là một số trường hợp có thể bị nhiễm trùng, Dạ, dạ. từ cái kính áp tròng đó nếu mình giữ vệ sinh không đúng cách. Đó, do đó mình cũng phải cân nhắc, tùy theo cái lứa tuổi, tùy theo cái mức độ tiến triển của cái tật khúc xạ đó mà mình cân nhắc có sử dụng kính hay không. Và cái loại thứ ba là kính áp tròng để bảo vệ cái bề mặt nhãn cầu trong một số cái bệnh lý về mắt, là cái đó phải được chỉ định bởi bác sĩ, Dạ. và phải theo dõi. Có loại dùng ngắn hạn, có loại dùng 1-2 tháng. Đó, do đó nó sẽ lúc đó cái kính áp tròng đó mới là tác dụng bảo vệ nhãn cầu. Dạ, mà nói về cái kính áp tròng thì Loan thấy bây giờ, gọi là, thượng vàng hạ cám á, bán rất là nhiều luôn và có những cái sản phẩm mà thấy giống như đồ chơi vậy đó, Ừm, không có thương hiệu, không có bất kỳ một cái thông tin chi tiết về mặt y khoa nào hết trơn. Và quý vị cứ vô tư sử dụng như vậy, Loan đã từng thấy có rất nhiều người là bị viêm nhiễm mắt một cách khủng khiếp luôn ạ. Nên là quý vị ơi, đã nhắc tới kính áp tròng thì xin đừng có sử dụng một cách quá là tùy tiện. Và đẹp đâu không thấy, chỉ thấy cái hại nó đến với chúng ta lâu dài đấy ạ. Và thưa quý vị, ngày hôm nay thì chương trình của chúng ta đang được, trực tuyến gửi đến quý vị với hàng loạt những cái câu hỏi từ khán giả. Thưa quý vị, khán giả Trang Huỳnh, vừa gửi về cho chúng tôi câu hỏi là nhỏ mắt hàng ngày bằng thuốc nhỏ mắt, thì, có bị khô mắt hay không? Dạ, đây là một cái loại thuốc nhỏ mắt mà Loan thấy là hiện nay trên thị trường á, thì, theo theo như Loan được biết á bác sĩ, thì nó có, 2 loại. Một cái loại thuốc nhỏ mắt mà nó sẽ có cái tác dụng là để điều trị bệnh, và một cái loại thuốc nhỏ mắt thì Loan thấy là nó chỉ có cái tác dụng là, để làm sạch mắt thôi. Không biết là có đúng hay không ạ? Và nếu như mà sử dụng cái thuốc nhỏ mắt mà cái loại mà để trị bệnh mà thường xuyên á, thì có thực sự là tốt hay không? Hay là gây hại? Loan đang nói về cái video tô hả? Dạ, đúng rồi. Ờ, thì, xin phép cái câu hỏi này thì, bác sĩ không có kinh nghiệm đối với việc sử dụng cái Viroto, cũng Dạ. như là theo dõi cái kết quả của Viroto. Do đó, bác sĩ sẽ không có câu trả lời cho cái câu hỏi này. Dạ. Ờ, Dạ, nhưng mà bởi vậy Loan mới nói là những cái loại thuốc mà cá biệt á, thì chúng ta sẽ không thể có cái câu trả lời chính xác được. đúng Nhưng mà rồi. chúng ta sẽ hỏi về những cái vấn đề chung chung thôi. Ví dụ như là thuốc như Loan nói đó bác sĩ, là thuốc nhỏ mắt mà để điều trị bệnh. Tại Loan Ừm, thấy là hình như có cái loại đó là một loại ừm, để điều trị bệnh, đúng còn một rồi. loại nó chỉ là nước muối thông thường thôi. Có hai Dạ, loại là dạ, nước mắt nhân tạo, dạ, giúp giữ ẩm và làm chống khô mắt. dạ. Thứ hai là một số cái loại kháng sinh, kháng viêm để Đúng, đúng, trị đúng rồi. bệnh. Dạ, dạ. Vậy Đó. thì bây giờ á, nếu như mà mình cứ sử dụng cái loại thuốc nhỏ mắt mà có kháng sinh, có kháng viêm mà liên tục vậy á, bởi vì nhiều người nói là nhỏ vô cảm thấy nó rất đã, nó cảm thấy nó rất là dễ chịu. À. Mà dù chưa có bất kỳ bệnh lý gì hết, chỉ cảm thấy là đi làm về cảm thấy hơi ngứa ngứa mắt là cũng nhỏ, rồi nhỏ liên tục như vậy thì có vấn đề gì không ạ? Cái đó là một cái hiện tượng phổ biến và rất hay gặp. Chính vì cái thói quen đó là đã làm hại rất nhiều người. Dạ. Đa số trường hợp khi mà mình mỏi mắt, cỡm mắt, có thể là do kích thích mắt hoặc là do dị ứng gì đó, thì, một số cơ địa dị ứng người ta có xu hướng là ra tiệm thuốc để mua thuốc nhỏ mắt. Nếu mà cái tiệm thuốc đó do một, dược sĩ có tâm thì người ta chỉ cho nước mắt nhân tạo thôi. Dạ. Tuy nhiên, cái nước mắt nhân tạo đó nhỏ vô nó không có sướng. Dạ, đúng rồi, Do mọi đó người nói một hông có số tác tiệm dụng. thuốc người ta sẽ bán corticoid
là corticoid. Corticoid. Nhỏ vô rất sướng, chỉ cần một giọt thôi là hầu như tất cả triệu chứng đều biến mất. Tuy nhiên sau đó nó sẽ trở lại và điều đó thôi thúc bệnh nhân nhỏ cái đó tiếp tục. Và cái giá thành của các loại đó rất là rẻ, nhiều khi chỉ có vài ngàn đồng một lọ. Và ở khoa mắt của Bệnh viện Đại học Y Dược đã tiếp nhận điều trị rất là nhiều ca viêm các màng dị ứng, nhưng mà tự ý mua thuốc nhỏ mắt và sau đó dẫn tới biến chứng là glaucom hay còn gọi là bệnh cườm nước. Và thường các bệnh nhân tới ở giai đoạn là đã tổn thương thần kinh thị giác rất nặng rồi. Như vậy thì lời khuyên có phải là nếu như chỉ thấy ngứa mắt, đi về mỏi mắt hoặc là có bụi vào mắt thì chúng ta chỉ dùng cái loại nước muối thường thôi đúng không ạ? Đúng rồi. Thứ nhất, khi mà mình có các triệu chứng về mắt, mình có thể xử lý ban đầu bằng cách là nhỏ nước muối sinh lý natri clorua 0,9%, được bán ở các tiệm thuốc với giá rất là rẻ, khoảng chừng 3-4 ngàn một lọ thôi. Mình rửa thường xuyên, không có sợ tác dụng phụ. Tuy nhiên sau một thời gian sử dụng mình thấy triệu chứng nó không có thay đổi hoặc là nó nặng hơn thì chúng ta nên đi khám bác sĩ để kiểm tra coi mình bị vấn đề gì khác hay không. Thường thì chúng ta nhỏ từ khoảng bao nhiêu ngày thì mình có thể là mình phải suy nghĩ tới chuyện gặp bác sĩ hả? Tùy theo cái mức độ triệu chứng của mình. Nếu chỉ hơi cộm sơ sơ thôi, mình nhỏ khoảng 1 tuần. Nếu không thấy bớt nữa thì mình nên đi khám. Còn nếu mà 1-2 ngày nó càng tăng nặng, nó nhức nhiều hơn, nó chảy nước mắt hoặc là có xuất tiết dịch ghèn hoặc là máu vân vân thì mình phải đi khám ngay lập tức. Quý vị thấy đó, thói quen thôi. Người Việt Nam mình có cái thói quen là nhiều khi không tin bác sĩ mà tin những người không phải là dược sĩ. Chúng ta cứ ra tiệm thuốc tây rồi chúng ta cứ mua thôi. Đôi khi không phải là dược sĩ đang kê cho chúng ta những cái bài thuốc đâu. Và cái khả năng gây ảnh hưởng rất là sâu. Và đến với chương trình ngày hôm nay thì Lan nghĩ là nãy giờ quý vị cũng đã có cho mình những cái thông tin, những kiến thức rất là cần thiết để bảo vệ đôi mắt trước vấn nạn sử dụng thiết bị công nghệ quá ồ ạt hiện nay. Và trước khi kết thúc chương trình thì xin bác sĩ cũng có thể là dành vài lời khuyên cho quý vị khán giả để cho họ có thể yên tâm cũng như là thay đổi cái thói quen cho cái việc sử dụng những thiết bị công nghệ của mình. Chúng ta ngày nay thì hầu như là đều phải tiếp xúc với các thiết bị số mỗi ngày và các lợi ích của nó đem lại là quá lớn rồi. Vậy cái điều quan trọng là chúng ta phải sử dụng những cái thiết bị đó sao cho vừa có ích cho mình mà vừa có thể giữ cho đôi mắt của mình không bị ảnh hưởng. Thì điều đó mới đem lại cái lợi ích lớn nhất. Do đó chúng ta cần phải có những biện pháp như bác sĩ đã trình bày ở trong chương trình để có thể giữ gìn cho mắt chúng ta một đôi mắt sạch và đẹp. Một lần nữa thì xin được chân thành cảm ơn bác sĩ Nguyễn Thành Luân đã đến với chương trình ngày hôm nay và mang đến cho quý vị khán giả những thông tin rất là chi tiết. Mỗi người đều sẽ sở hữu cho mình một cửa sổ tâm hồn và ai cũng đều muốn cửa sổ này thật khỏe, thật đẹp. Vậy thì hãy áp dụng ngay những chia sẻ từ chương trình Sống khỏe sống vui ngày hôm nay cùng với bác sĩ của Bệnh viện Đại học Y Dược Thành phố Hồ Chí Minh quý vị nhé. Một lần nữa xin chân thành cảm ơn bác sĩ Cảm ơn Diễm Loan. Xin cảm ơn quý khán giả đã theo dõi chương trình. Vâng, thưa quý vị khán giả, đừng quên là chúng ta hãy tiếp tục đón xem những chủ đề khác nhau về vấn đề sức khỏe, giữ gìn sức khỏe ra sao, chăm sóc như thế nào cho một căn bệnh, làm sao để phòng tránh, vân vân và vân vân. Tất cả đều sẽ có trong Sống khỏe sống vui vào lúc 15 giờ thứ 6 hàng tuần trên Live Channel và trên fanpage của Bệnh viện Đại học Y Dược Thành phố Hồ Chí Minh. Chúng tôi sẽ lắng nghe chia sẻ của quý vị sẽ lắng nghe những ý kiến từ phía chuyên gia và mỗi ngày chúng ta sẽ khỏe hơn rất nhiều cùng với Sống khỏe sống vui. Còn bây giờ xin chào và hẹn gặp lại tất cả quý vị khán giả trong những chương trình livestream tiếp theo ạ. Xin chào.